Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Chào mừng quý vị và bà con chăn nuôi đã đến với bản tin chăn nuôi tổng hợp của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây là những tin chính đáng chú ý. Bản tin trong nước, không dám rời đàn gà nửa bước vì sợ mất điện. Tuy nhiên, vẫn có những trường hợp xấu xảy ra. Một trang trại ở Đông Anh, Hà Nội thiệt hại lên tới 8.600 con gà do sự cố mất điện. Nhiều ngày qua, khu vực miền Bắc và miền Trung đang bước vào đợt đỉnh điểm của mùa hè với tình trạng nắng nóng kéo dài. Kéo theo đó là tình trạng mất điện cục bộ diễn ra tại nhiều huyện và tỉnh thành, khiến hoạt động sản xuất, kinh doanh của nhiều nông hộ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Nhiều trang trại gà vì thế mà phải mua sắm máy phát trị giá tới vài trăm triệu đồng nhằm sẵn sàng trước mọi sự cố mất điện. Cắm sổ đỏ, vay vốn, dồn hết vào chăn nuôi gà, nhưng chỉ một ngày gặp sự cố mất điện đột ngột, nhiều chủ trang trại đã thiệt hại từ vài trăm triệu tới cả tỷ đồng. Sáng ngày 6 tháng 6, anh Đoàn Quang Tính, chủ trang trại chăn nuôi gà tại thôn Trung Oai, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết, sự cố mất điện trong ngày 2 tháng 6 khiến trang trại chịu thiệt hại nặng nề. Theo anh Tính, hệ thống cắt điện chỉ sau 2 phút khi công ty điện lực Đông Anh thông báo dừng cung cấp điện. Thời gian cắt điện diễn ra khoảng 7 giờ, từ 16 giờ 30 đến 23 giờ. Mất điện đột ngột, anh Tính mở máy phát điện dự phòng nhưng chỉ chạy được khoảng 2 tiếng thì gặp sự cố, hệ thống quạt gió theo đó cũng ngừng hoạt động. Ngay sau khi phát hiện sự việc, anh Tính đã huy động người nhà và thợ máy đến xử lý. Thậm chí, để hạ nhiệt cho chuồng gà, anh Tính đã phải cậy cả máy tôn để khí nóng được thoát ra. Khi quạt thông gió ngừng hoạt động, không khí không lưu thông cộng với việc thời tiết nắng nóng, nhiệt độ trong chuồng nuôi tăng nhanh khiến gà bị ngạt, sốc nhiệt và chết nhanh, anh Tính cho hay. Chỉ vài giờ đồng hồ, 8.600 con gà sốc nhiệt lan ra chết. Thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Tiên Dương, thiệt hại ước tính của trang trại lên tới 1 tỷ đồng. Con số quá lớn đối với một người nông dân phải cắm sổ đỏ đi vay vốn ngân hàng để sản xuất như anh Đào Quang Tính. Vốn đã khó khăn do giá sản phẩm chăn nuôi sụt giảm, nay trang trại lại phải đối mặt với sự cố đáng tiếc trên. Do đó, anh Tính đang rất mong các cơ quan chức năng có phương án giải quyết, hỗ trợ phù hợp. Trong thời gian vừa qua, trên các phương tiện thông tin đại chúng đều ghi nhận rất nhiều trường hợp các trang trại gà bị thiệt hại nặng nề do sự cố mất điện. Chuyên gia khuyến cáo các trang trại cần chuẩn bị hệ thống máy phát điện có công suất phù hợp. Bên cạnh đó, cần liên tục cập nhật các thông tin về lịch cắt điện để có phương án đề phòng tốt nhất. Giá heo tăng giá, người chăn nuôi vẫn gặp khó. Sau khi tăng nóng vào hồi tháng 5 năm 2023, hiện nay giá heo hơi đã hạ nhiệt về dưới 60.000 đồng trên 1 kg. Giá bình quân của cả nước vào khoảng 58.000 đồng trên 1 kg. Dù đây là giá thành cao, nhưng người chăn nuôi vẫn chưa yên tâm khi sức mua trên thị trường còn yếu. Chưa kể, rất nhiều hộ chăn nuôi đã giảm đàn nên không được hưởng lợi từ đợt tăng giá này. Nông hộ bỏ cuộc. Ông Trầm Quốc Thắng, Phó Giám đốc Hợp tác xã chăn nuôi An Toàn Tiên Phong, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, từng là một người chăn nuôi giỏi, nhưng ông cũng đã giảm 50% đàn do không chịu được thua lỗ kéo dài. Chăn nuôi hiện đại đòi hỏi kiểm soát dịch bệnh, vốn đầu tư lớn, có đất rộng, có vành đai để đảm bảo an toàn sinh học, nên nông hộ cũng không đủ năng lực tham gia. Dần dần, chỉ còn các doanh nghiệp lớn, các tập đoàn nước ngoài tham gia chăn nuôi heo. Số nông hộ quanh đây cũng giảm đến 70% vì chăn nuôi không còn hiệu quả. Dù chuồng trại có còn thì họ cũng làm nghề khác để kiếm sống. Ông Thắng chua chát. Theo một thống kê được công bố, cách đây 10 năm, Việt Nam có khoảng 10 triệu hộ chăn nuôi heo. Cách đây 3 năm, số hộ đã giảm còn 4 triệu, đến nay chỉ còn không tới 2 triệu hộ. Xuất hiện điểm dịch bệnh than sau khi ăn thịt trâu bò. 3 điểm dịch mắc bệnh than, tức là bệnh nhiệt than, ghi nhận được ở trên địa bàn tỉnh Điện Biên liên quan đến việc giết mổ và ăn thịt trâu bò. Bộ Y tế đề nghị các đơn vị tăng cường chống dịch. Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Điện Biên, từ ngày 5 tháng 5 đến ngày 30 tháng 5, trên địa bàn của huyện Tủa Chùa ghi nhận 3 điểm dịch bệnh than xảy ra với 13 trường hợp mắc. Hiện chưa ghi nhận trường hợp nào chết. Theo đó, tất cả các trường hợp mắc bệnh trên đều có tiền sử dịch tễ liên quan đến việc giết mổ và ăn thịt trâu bò. Bệnh than, hay còn gọi là bệnh nhiệt than, là một bệnh truyền nhiễm thường phát hiện trên các loài động vật máu nóng như gia súc, động vật hoang dã và ở người. Nguyên nhân gây bệnh than là do một loại vi khuẩn Bacillus gây nên, có khả năng sinh bào tử hay còn gọi là nha bào, là tác nhân chính dẫn đến bệnh than. Nha bào của Bacillus tồn tại rất lâu và có sức sống cao trong môi trường tự nhiên, có khả năng chịu nhiệt và sức đề kháng với một số hóa chất khử trùng. Khi con người tiếp xúc với động vật, những sản phẩm của động vật bị nhiễm bệnh, những vết thương, sự hít phải vi khuẩn gây bệnh cũng sẽ gây nên bệnh than. Hiện tỉnh Điện Biên đã ghi nhận 3 điểm dịch tại các bản của huyện Tủa Chùa, cả 3 đều xuất phát từ trâu bò chết không rõ nguyên nhân. Bản tin thế giới, ngành chế biến thịt ở Đức đang điêu đứng khi người tiêu dùng ngán thịt heo. Thịt heo đang mất dần sức hút ở nhiều nơi trên thế giới, nhưng xu hướng này đặc biệt rõ rệt ở châu Âu. Tiêu thụ thịt heo của các nước Liên minh châu Âu EU dự kiến giảm xuống mức thấp nhất
trong hơn 2 thập niên trong năm nay và trong vòng 2 năm tới, sản lượng thịt heo tại khu vực này sẽ giảm khoảng 1/10. Các nhà sản xuất thịt heo ở Mỹ cũng đang vật lộn với lợi nhuận và nhu cầu giảm, chi phí tăng và nhiều quy định quản lý hơn. Tuy nhiên, tình hình ở Đức vẫn là nghiêm trọng hơn hết. Các nhà sản xuất thịt heo ở đây chống chọi với hàng loạt các thách thức, từ suy thoái kinh tế, sự thay đổi văn hóa ăn uống, nhân khẩu học rộng lớn hơn, các sự suy giảm trong cả sản xuất do hậu quả từ các cuộc khủng hoảng sức khỏe cộng đồng. Xu hướng ăn uống lành mạnh, chú trọng thực vật cũng khiến nhu cầu tiêu thụ thịt heo ở Đức giảm nhanh, từ mức trung bình 40 kg trên một người vào năm 2007 xuống còn 29 kg trên một người vào năm 2022. Cùng với các chi phí sản xuất tăng cao, một số nhà máy chế biến thịt heo ở nước này cũng đã buộc phải đóng cửa. Gấu trúc con Phu Bao, idol TikTok của giới trẻ sẽ rời Hàn Quốc sau 1 năm nữa. Phu Bao là bé gấu trúc đầu tiên được sinh ra tại Hàn Quốc vào năm 2020. Tính đến nay, bé đã được gần 3 tuổi. Phu Bao là một trong những vật nuôi nổi tiếng của Hàn Quốc, nhận được nhiều sự yêu mến không chỉ trẻ em mà còn của người lớn. Rất nhiều người đến gặp em mỗi ngày để ngắm sự dễ thương của Phu Bao, cũng như tìm hiểu thêm về gấu trúc, loại động vật có nguy cơ bị tuyệt chủng. Phu Bao có mẹ là Ai Bao, sinh năm 2013 và có bố là Lê Bao, sinh năm 2012. Ai Bao và Lê Bao đã đến Hàn Quốc vào năm 2016. Đây là cặp gấu trúc được Trung Quốc cho mượn như một biểu tượng của sự hợp tác giữa hai nước. Phu Bao cùng Ai Bao, Lê Bao hiện đang sinh sống ở Pandaguo, là công viên giải trí Everland của Hàn Quốc. Đây cũng là địa điểm duy nhất ở Hàn Quốc mà bạn có thể gặp gấu trúc. Phu Bao được sinh vào ngày 20 tháng 7 năm 2020. Giới tính nữ, bé là bé gấu trúc đầu tiên được sinh ra tại Hàn Quốc. Khi được sinh ra, Phu Bao nặng 197 g và tính đến nay, ngày 8 tháng 5 năm 2023, bé đã đạt được 101,3 kg. Tên Phu Bao có ý nghĩa là báu vật mang lại sự hạnh phúc. Phu Bao đã chinh phục trái tim của rất nhiều người bởi sự dễ thương của mình. Gần 50.000 người đã tham gia vào cuộc bình chọn cho tên Phu Bao. Bố mẹ của Phu Bao có thời hạn thuê là 15 năm, nên dự kiến Ai Bao và Lê Bao sẽ về Trung Quốc vào tháng 3 năm 2031. Phu Bao dự kiến sẽ trở về Trung Quốc vào tháng 7 năm 2024. Theo quy định, vì lúc đó bé đã được 4 tuổi và có đủ khả năng sinh sản. Gấu trúc là một loài động vật đang đứng trên bờ tuyệt chủng nên được Trung Quốc quản lý và bảo tồn một cách rất đặc biệt. Phu Bao sẽ quay trở về Trung Quốc để tìm bạn đời của mình. Vì Hàn Quốc chỉ có 2 bé gấu là Ai Bao và Lê Bao là bố của Phu Bao, nên việc Phu Bao phải trở về Trung Quốc tìm bạn đời là điều không thể tránh khỏi. Điều này cũng có nghĩa việc Phu Bao quay trở lại Hàn Quốc trong tương lai là điều gần như không thể xảy ra. Vì Phu Bao sẽ sớm quay trở lại Trung Quốc nên hiện có rất nhiều người đã đến thăm Phu Bao trong khoảng thời gian còn lại. Nếu bạn là một người yêu động vật, thích sự dễ thương và mong muốn tìm hiểu thêm về gấu trúc, một loài động vật mà trên thế giới chỉ còn khoảng 1.800 cá thể, thì hãy tranh thủ đến với Everland Hàn Quốc để gặp những chú gấu đáng yêu này. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp của kênh Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam phát triển. Cảm ơn quý vị và bà con đã chú ý quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.